Chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ soi vào cốc nước trông có vẻ trong vắt này nhé. Bạn nghĩ nó sạch à? Không đâu, thực ra nó giống một cái bể bơi công cộng thu nhỏ dành cho hàng tỷ sinh vật bé tí hon đang mở tiệc tùng nhảy múa điên cuồng ngay trước mắt. Nếu mắt bạn là kính hiển vi, bạn sẽ hét lên thất thanh và ném ngay cốc nước đi đấy. Trong đó không chỉ có nước đâu, mà là cả một sở thú vi khuẩn, kim loại nặng và ti tỉ thứ ô nhiễm đang bơi lội tung tăng như đi nghỉ mát ở bãi biển nhiệt đới. Để tôi kể cho bạn nghe về kích thước nhé. Một sợi tóc của bạn to gấp hàng nghìn lần những gã vi khuẩn này. Nếu sợi tóc là con đường cao tốc rộng lớn thanh thang, thì vi khuẩn chỉ là những chiếc xe máy tí hon đang lạng lách đánh võng trái phép mà thôi. Nhưng khoan đã, vẫn chưa là gì so với bí mật mà tôi sắp bật bí đâu nhé. Kẻ thù thực sự đáng sợ hơn nhiều. Để chặn đứng chúng ta cần một cái lưới lọc siêu nhỏ, nhỏ đến mức không tưởng, kích thước chỉ 0,0001 micron. Tori ngây thơ của chúng ta đang định dùng cái rổ lọc thua để làm sạch nước kìa. Ôi trời ơi, Tori ơi là Tori, dùng cái đó thì con voi chui qua còn lọt chứ nói gì đến vi khuẩn. Cậu đang tấu hài cho khán giả xem đấy à? Dừng lại ngay đi. Không chịu thua, cậu ấy lại chuyển sang dùng vải xô để lọc nước. Cậu nghĩ mấy lớp vải mỏng manh kia là tường thành vững chắc sao? Với vi khuẩn, tấm vải đó chẳng khác gì cái lưới bóng đá rách tơi tả. Chúng cứ thế mà lao qua ghi bàn vào bụng cậu thôi. Nhiều người bảo đun sôi lên là xong chuyện chứ gì. Đúng là vi khuẩn sẽ chết, nhưng xác của chúng và các kim loại nặng thì vẫn nằm nguyên trong đó, tạo thành một nồi súp xác vi khuẩn hầm kỹ. Nghe có vẻ bổ dưỡng quá nhỉ. Mời cậu sơi nhé Tori. Màng lọc RO thẩm thấu ngược. Đây không phải là tấm vải lọc bình thường đâu, mà là công nghệ đỉnh cao được ví như thận nhân tạo của cả hệ thống lọc đấy. Nhìn bên ngoài nó giống như một cuộn giấy vệ sinh khổng lồ sang chảnh, nhưng bên trong là hàng nghìn lớp màng mỏng ghép lại với nhau. Cấu trúc xoắn ốc này giúp tăng tối đa diện tích bề mặt lọc, tạo ra mê cung không lối thoát cho mọi loại chất bẩn cứng đầu nhất. Bí mật nằm ở các khe hở trên bề mặt màng. Chúng nhỏ đến mức 0,0001 micron. Để bạn dễ hình dung, nếu con vi khuẩn to bằng quả bóng đá, thì cái lỗ này chỉ bé bằng đầu mũi kim. Đố ông vi khuẩn nào chui lọt qua được cái cửa hẹp này đấy. Nhưng lỗ bé thế thì nước chui qua kiểu gì? Chúng ta phải dùng bạo lực thôi. Cần một áp lực nước cực mạnh để ép các phân tử nước tinh khiết chui qua màng. Giống như việc bạn bị đẩy vào tàu điện ngầm giờ cao điểm vậy, chỉ có người nhỏ gọn mới lọt qua. Phân tử nước H2O cực kỳ nhỏ bé và lanh lợi, nên chúng dễ dàng lách qua khe cửa hẹp. Còn lũ vi khuẩn, virus béo ốm cồng kềnh thì bị chặn đứng lại bên ngoài, đập đầu vào tường khóc ròng vì không thể tham gia bữa tiệc nước sạch bên kia bức tường. Không chỉ vi khuẩn đâu, cả những gã khổng lồ độc ác như arsen, chì, thủy ngân cũng chịu chung số phận hầm hữu. Kích thước nguyên tử của chúng quá lớn so với khe hở màng RO, nên dù có cố gắng đến mấy cũng bị bảo vệ màng RO tóm cổ tống cổ ra ngoài. Vậy đám chất bẩn bị chặn lại sẽ đi đâu? Chúng sẽ theo dòng nước thải bị cuốn trôi ra ngoài. Đây là cơ chế tự làm sạch thông minh giúp màng lọc không bị tắc nghẽn, giống như việc quét rác ra khỏi nhà hàng ngày để sàn nhà luôn sạch bong sáng bóng vậy. Và kết quả là gì? Ở đầu ra bên kia, chúng ta thu được những giọt nước tinh khiết tuyệt đối, sạch đến mức các nhà khoa học gọi là nước trơ, không còn bất kỳ tạp chất nào, an toàn tuyệt đối để uống trực tiếp mà không cần đun sôi hay làm phép gì cả. Bây giờ thì Tori có thể yên tâm uống ực một hơi rồi. Cảm giác dòng nước mát lạnh, ngọt lịm chảy vào cổ họng thật sảng khoái. Không còn nỗi lo đau bụng, không còn ám ảnh về sở thú vi khuẩn trong bụng nữa. Chỉ còn lại sự thanh khiết và an tâm. Hãy tưởng tượng màng RO giống như một anh chàng bảo vệ hộp đêm cực kỳ khó tính và liêm khiết. Anh ta chặn tất cả những kẻ không có vé mời, dù chúng có ngụy trang khéo léo đến đâu. Chỉ những phân tử nước VIP sang trọng mới được bước qua cánh cửa này. Nhưng các bạn nhớ nhé, siêu nhân cũng có lúc mệt mỏi. Sau một thời gian dài chiến đấu, màng RO cũng cần được nghỉ ngơi hoặc thay thế. Nếu không thay lõi định kỳ, lớp màng sẽ bị rách hoặc tắc nghẽn, và lúc đó thì thảm họa vi khuẩn sẽ quay trở lại tấn công bạn. Vì vậy, hãy ghi chú vào lịch ngay đi nhé. Đừng để đến lúc nước chảy nhỏ giọt như cà phê phin hay có mùi lạ rồi mới cuống cuồng gọi thợ. Chăm sóc máy lọc nước cũng chính là chăm sóc sức khỏe cho chính bản thân và gia đình thân yêu của bạn đấy. Tóm lại, màng lọc RO chính là trái tim, là linh hồn của chiếc máy lọc nước nhà bạn. Nhờ có bí mật 0,0001 micron này mà chúng ta mới có nước sạch để uống mỗi ngày. Một phát minh vĩ đại cứu sống hàng triệu người khỏi bệnh tật do nguồn nước ô nhiễm. Công nghệ này không chỉ dùng trong gia đình đâu nhé, nó còn được áp dụng ở những nhà máy xử lý nước khổng lồ, lọc nước biển thành nước ngọt cho các tàu viễn dương hay các phi hành gia trên trạm vũ trụ uống nước tái chế từ chính. Bạn biết là gì rồi đấy.
Nếu bạn vẫn chưa tin, hãy thử đổ nước Coca hoặc nước cà phê qua máy lọc RO xem. Đầu ra vẫn sẽ là nước trong vắt không màu không mùi. Màng RO không biết nể nang ai cả, cứ không phải nước tinh khiết là nó chặn lại hết, bất kể ngon ngọt cỡ nào. Nhưng cảnh báo nhé, trên thị trường có nhiều loại màng RO giả, rẻ tiền lắm. Chúng chỉ là mấy tấm vải xô được cuốn đẹp đẽ thôi. Đừng ham rẻ mà rước họa vào thân. Mua về lọc xong nước vẫn bẩn nguyên thì lại bảo tại sao tôi xui dại nhé. Hãy chọn những thương hiệu uy tín, có tem mác đàng hoàng để đảm bảo màng lọc chuẩn 0.0001 micron xịn sò. Đầu tư cho sức khỏe thì không bao giờ lỗ đâu. Một chiếc màng lọc tốt là tấm khiên vững chắc bảo vệ cả gia đình bạn khỏi bệnh tật suốt nhiều năm trời. Để kiểm tra xem màng RO có hoạt động tốt không, người ta hay dùng bút đo TDS. Nếu chỉ số giảm xuống thấp tẹt, dưới 10 hoặc 20 thì chúc mừng, màng lọc của bạn đang làm việc cực kỳ hiệu quả. Còn nếu chỉ số vẫn cao vút thì chưa buồn, bạn nên thay lõi đi. Có một sự thật là màng RO lọc sạch quá nên khoáng chất có lợi cũng bị cuốn đi mất tiêu. Nước trở nên nghèo nàn dinh dưỡng. Nhưng đừng lo, các máy lọc hiện đại đều có thêm lõi bù khoáng để trả lại những gì đã mất, giúp nước vừa sạch vừa ngon ngọt đậm đà. So với nước đun sôi để nguội, nước RO an toàn hơn nhiều vì không bị tái nhiễm khuẩn từ không khí. Nước đun sôi để qua ngày là vi khuẩn đã bắt đầu kéo đến mở tiệc rồi, còn nước RO trong bình kín thì luôn được bảo vệ nghiêm ngặt 24/7. Tính ra dùng máy lọc RO rẻ hơn mua nước đóng chai rất nhiều đấy. Bạn chỉ tốn tiền nước máy và điện, cộng thêm chút tiền thay lõi hàng năm. Còn mua nước bình thì tốn kém gấp hàng chục lần, chưa kể công sức vác bình nước nặng trịch lên lầu gãy cả lưng. Ngoài ra, dùng máy lọc nước còn giúp bảo vệ môi trường nữa. Hãy tưởng tượng mỗi năm bạn thải ra bao nhiêu vỏ chai nhựa nếu cứ mua nước suối uống. Với máy RO, bạn đang góp phần cứu trái đất khỏi bị chôn vùi trong núi rác nhựa khổng lồ đấy. Tori, cậu thật vĩ đại. Tuy nhiên, không có gì là hoàn hảo cả. Nhược điểm lớn nhất của RO là có nước thải. Cứ lọc 10 lít thì có thể mất 4 đến 6 lít nước thải. Nhưng đừng vội đổ đi nhé. Nước này vẫn khá sạch để tưới cây, lau nhà hay rửa xe, tận dụng triệt để luôn. Một điều nữa là máy bơm của hệ thống RO cần điện để hoạt động nên khi chạy có thể kêu một chút. Nhưng yên tâm, các máy đời mới giờ êm du như tiếng mèo thở, không làm phiền giấc ngủ chưa quý giá của bạn đâu. Tori thì ngáy còn to hơn máy đấy. Máy lọc RO cần áp lực nước đầu vào đủ mạnh. Nếu nhà bạn nước chảy yếu như sên bò thì máy bơm sẽ phải làm việc cật lực hơn hoặc máy sẽ ngắt liên tục. Lúc đó nhớ kiểm tra nguồn nước hoặc lắp thêm bơm tăng áp nhé. Đừng đổ lỗi oan cho cái máy tội nghiệp. Bạn có biết công nghệ RO ban đầu được phát minh bởi người Mỹ vào thập niên 50 để lọc nước biển cho hải quân không? Từ mục đích quân sự, nó đã trở thành thiết bị gia dụng phổ biến, mang lại nguồn nước sạch cho hàng tỷ người trên khắp hành tinh này. Ở Việt Nam, máy lọc nước RO là vua vì nó xử lý tốt đa dạng nguồn nước, từ nước máy, nước giếng khoan đến nước mưa. Với tình trạng ô nhiễm nguồn nước phức tạp như hiện nay thì RO chính là tấm bùa hộ mệnh đáng tin cậy nhất cho mọi gia đình Việt. Có máy RO rồi, bạn cứ tự tin uống trực tiếp tại vòi nhé. Thói quen đun sôi để nguội thực ra không cần thiết nữa, vừa tốn ga tốn điện lại vừa mất thời gian chờ đợi. Cứ mở vòi ra, rót vào cốc và tận hưởng sự tươi mát tức thì thôi. Không chỉ uống, hãy dùng nước RO để nấu ăn, pha trà, pha cà phê. Nước sạch giúp giữ nguyên hương vị thực phẩm, làm món canh ngọt hơn, trà thơm hơn và cà phê đậm đà hơn. Đầu bếp Tori chắc chắn sẽ nấu ngon hơn nhờ bí quyết đơn giản này đấy. Các chị em phụ nữ còn truyền tai nhau bí kíp rửa mặt bằng nước lọc RO để da đẹp hơn đấy. Nước sạch không chứa clo và tạp chất giúp da bớt kích ứng, mịn màng hơn. Tori cũng thử áp dụng xem sao nhé, biết đâu lại trở thành nam thần vạn người mê. Vậy đấy, màng lọc RO tuy mỏng manh nhưng lại mang trong mình sức mạnh phi thường. Nó là lá chắn thép bảo vệ sức khỏe, là người hùng thầm lặng trong góc bếp mỗi nhà. Đừng quên cảm ơn người bạn nhỏ bé này mỗi khi bạn nâng cốc nước mát lành lên nhé. Tori có vẻ đã yêu chiếc máy lọc nước của mình rồi. Cậu ấy đang ôm nó như ôm người yêu vậy. Hy vọng cậu không định mời nó đi ăn tối dưới ánh nến. Hãy trân trọng và bảo dưỡng nó đúng cách. Nó sẽ phục vụ cậu tận tụy suốt đời. Nếu bạn thấy bí mật 0.0001 micron này thú vị, hãy tặng cho chúng tôi một like và nhấn đăng ký kênh Kén Tri Thức ngay nhé. Tori và Tito sẽ còn quay trở lại với nhiều bí mật công nghệ hay ho khác, đảm bảo sẽ khiến bạn mắt chữ A mồm chữ O cho xem. Than hoạt tính. Tại sao than đen gì lại có thể làm nước trong veo và ngọt lịm? Nó có phép thuật gì chăng? Đừng bỏ lỡ tập sau để có câu trả lời nhé. Còn bây giờ, đã đến lúc Tori phải đi thay lõi lọc cho máy nhà mình rồi. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng chúng tôi trong hành trình 360 giây vừa qua. Chúc các bạn luôn uống nước sạch,
sống khỏe mạnh và cười thật nhiều mỗi ngày nhé. Kén tri thức, nơi giải mã mọi bí ẩn quanh bạn theo cách đơn giản và hài hước nhất. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Tạm biệt và hẹn gặp lại. Nhạc đền vui nhộn nhỏ dần. Khoan đã, đừng tắt vội. Tặng bạn thêm một chút hậu trường nè. Nhìn xem Tori hậu đậu của chúng ta đã làm rơi bao nhiêu cái cốc để quay được cảnh uống nước ngầu lòi ban nãy. Đúng là nghệ thuật là ánh trăng lừa dối mà. Thôi được rồi, lần này là chào thật đây. Nhớ uống đủ 2 lít nước mỗi ngày đấy nhé. Tori đi lau nhà đây, vợ cậu ấy sắp về rồi. Nếu thấy bãi chiến trường này chắc cậu ấy sẽ bị lọc ra khỏi nhà mất thôi. Bye bye.